Đây là cái video ngắn của mình làm sợi, có thể gọi là sợi phở cũng được, có thể gọi là sợi hủ tiếu cũng được. Cái khung nhỏ này mình chưa làm bao giờ, cho nên mình làm cái video để mà mình lưu trữ lại coi như nhật ký nấu ăn của mình thôi. Bột á, thì mình sẽ xài 100g bột gạo, 200g tinh bột khoai, 100g bột tàn mì, 10g muối, và mình xài 270ml nước sôi. Nước phải là sôi bồng, tại vì mình xài những cái loại bột mà cao cái tinh bột á, nó cần nước phải sôi nó với lại kết dẻo là được. Mình tưới thẳng cái nước sôi vô trong máy, vô trong bột. Như tổng cộng của mình á, là 500g bột. Cái khả năng của cái máy này thì tối đa là 500g bột, mình sử dụng hết sức tối đa của nó. Năm trăm gram bột thì trung bình mình đổ từ 250 tới 270ml nước, có thể hơn tùy theo cái loại bột khô hay là ẩm. Mình xài cái loại bột này mình cảm thấy nó có là khô, thành ra mình xài 270ml nước. Còn làm thì mình sẽ trộn bột 3 lần. Lần thứ nhất thì mình trộn tất cả loại bột. Lần thứ hai thì mình đổ nước sôi. Lần thứ ba thì mình trộn, mình cho in ra luôn. Có giữa cái là lần thứ hai, thứ ba các bạn có thể cho máy nghỉ 10-20 phút cũng được, mà còn không cho nghỉ cũng được. Tại vì mình thấy cũng không có khác biệt gì lắm khi mà mình nghỉ hay không nghỉ. Nếu mà các bạn thích á, thì cái lần trộn bột thứ ba mình bỏ cái xém tành găm vô, không thích thì khỏi bỏ. Cái đó là tùy của mỗi người. Mình thì mình muốn làm cái sợi cho nó cứng, thành ra cái lần thứ ba là mình bỏ vô ra cái sợi nó mình luộc mình để qua ngày mai mình ăn cũng được. Tại vì mình đổ hết 270ml nước nên cái bột nó hơi nhão á, mình không có dám bỏ dầu ăn. Chứ còn nếu mà lấy bột khô á thì mình sẽ bỏ vô 2 tablespoon, tức là khoảng 30ml dầu ăn cho 500 bột khô á. Nhưng mà tại vì mình lỡ mình đổ nước hơi nhiều, đáng lẽ đổ nước đó mình hơi chừa lại để mình coi thử nó còn nó khô ấy thì mình đổ vô thêm, nhưng mà mình đổ xuống thành ra mình đổ hết đó, thành ra nó hơi nhão, không có dám bỏ thêm dầu. Bây giờ thì mình đã in ra sau khi trộn 3 lần và mình có nghỉ chút. Tùy theo cái việc mà của mình muốn nghỉ hay không nghỉ, bây giờ mình in ra thì cũng cái sợi nó cũng hơi bị nhão nhão dính dính nhau. Nếu mà sợi nhão dính á, thì mình gỡ nó ra, chứ mình không có cho bột khô vô. Thì bột nó hơi nhão, thành ra nó đội cái máy á. Nó hơi nhiều, mình phải lấy ra, mình phải bỏ từ từ vô, nó chạy chậm. Nhưng mà cái sợi rất là đẹp. Bạn thấy á, cái sợi nó hơi dính dính, nhưng mà mình cho nó chạy ra cái đoạn dài chừng nào cái mình gỡ. Coi như là sợi in xong rồi. Bây giờ là luộc.
Mình luộc hết 500 gram bột đó vô trong cái chảo này, mình đổ vô mình luộc cái thì tùy theo mình nhiều hay ít, nước sôi nhiều hay ít mình cũng đổ hết nó vô đó, rồi đến khi mình thấy cái sợi mà nó nổi hơi bồng lên, nó cỡ từ, nếu là ít thì cỡ 2-3 phút là nó bồng lên, nó chín, nó nổi lên trên. Nhưng mình tại mình đổ nhiều quá thì cũng 3-4 phút. Sợi này nếu mà mình không có xài liền bữa nay mình không luộc, mình để mai luộc cũng không có sao, tại vì nó nước sôi á. Còn cái kia là cái cục dư, mình đây mình trắng nó ra luôn, mình luộc luôn. Thích cái khung này lắm, nó nhỏ, cái sợi nó ăn nó vừa, nhưng mà có điều làm cái xài cái máy Philips này á, cái sợi mà càng nhỏ càng mỏng thì hơi khó làm hơn, thành ra mình phải chú tâm chi tiết hơn. Bạn thấy cái sợi nó đẹp chưa, nó mướt mát á, nó đều, nó không có răng cưa, không có gì hết. Y là như là cái sợi phở tươi của người ta bán á, để tới ngày hôm sau cũng ngon lành như vậy á. Mình xả cho, khi mà lần đầu vớt ra là mình bỏ liền vào nước lạnh rồi mình ngâm. Nếu mà nước nóng mình thay liền, cái nước lạnh đó trở lên nóng hơn thì mình thay, rồi mình đổ mình ngâm mình chập cho cái nước nó thật lạnh đó. Rồi, chỉ có đơn giản như đó thôi. Mình ghi lại cho chính mình nha. Nếu mà có ai theo dõi thì cảm ơn. Nên bye bye. Hẹn gặp lại.